chất lượng của hệ thống điều khiển, đúng không? Evaluative system performance, đúng không? Thì chúng ta đang ở chỗ này nè. Đúng không? Chúng ta học hết cái phần này nè. Đã đến đây, đúng chưa? Đúng không các bạn? Giờ vừa chạy tới hết trang 26, tới trang 26 rồi. Ừ. Đúng rồi. Hết cái phần này rồi đúng không? Mà chúng ta có một số cái ví dụ rồi đúng không? Đúng không? Tôi có một cái số ví dụ mà cho cái hệ bậc cao đó, trên cái đề, mấy cái đề thi cũ đó, đúng không? Nên là chỗ rồi chúng ta sẽ khảo sát mấy cái ví dụ này là đúng không các bạn? Hiểu không? Ừ. Đúng chưa? Chúng ta đã xem những cái ví dụ này rồi đúng không các bạn? Dạ đúng rồi, dạ có sao. Ok ha. Rồi. Cụ thể là trong này là chúng ta có một cái hệ bậc 4 này, chúng ta có 4 nghiệm nè. The fourth order system ha. So we can approximate it to the second order system. Okay, using this principle. Okay. So let's review a little bit. Okay, so remember in this chapter we learned about system performance. So there are several criteria like steady state error, overshoot, and settling time and race time. Okay, so for example, we want to have so we have several objectives here. Okay, for example, we want the steady state error is small, right? As small as possible, whereas the overshoot, this one, the overshoot is small as well. Okay, so and we also want the system respond really fast. So for example, if you want your system to respond very fast, it really get overshoot, right? When it get very fast, when you turn on your machine and you want the output signal get to the final value immediately, so it's easy to get overshoot. Agree? Đúng không các bạn? Có phải là khi mà chúng ta muốn cái hệ thống của chúng ta nó đáp ứng rất là nhanh á, khi mà chúng ta vừa mở máy lên á, và chúng ta muốn là ngay lập tức là hệ thống nó đạt được cái ngõ ra mong muốn, chẳng hạn như cái động cơ, for example, your motor is off and now you turn on your motor and you want your motor to run at a constant speed right away, đúng không? Ví dụ như cái động cơ của chúng ta đang đứng yên mà chúng ta mở máy lên và chúng ta muốn ngay lập tức nó chạy ở cái tốc độ 1.000 vòng một phút chẳng hạn, thì có phải là chúng ta muốn nó đáp ứng rất là nhanh không? Nhưng mà khi mà đáp ứng rất là nhanh thì có phải là nó rất là dễ vọt qua đây không?
Hiểu không? Ừ. Nó Dạ. tăng tốc rất là nhanh, nó tăng tốc rất là nhanh ha. Your motor, you want your motor to accelerate very fast, very quickly, okay? So it can easily get overshoot. So you want your system respond quickly as well as low overshoot. So we have something opposite, the opposite upstates, contrary upstates, okay? Như vậy giờ các bạn thấy là hai cái mục tiêu đó dường như là nó mâu thuẫn với nhau đúng không? Nếu mà hệ thống đáp ứng nhanh thì cái khả năng là overshoot cao, trong khi mà chúng ta muốn có overshoot thấp mà. Còn khi mà chúng ta muốn overshoot chậm đó thì hệ thống nó phải đáp ứng nó vừa chậm chậm thôi. Ok, biết không các bạn? So the question is the question is how to obtain the best response and how to define best. Okay. For example, in this case, it's easy to choose which response you want because they have the same overshoot. Okay, so the blue light is clearly better than the green and red one. Okay, but for example, and what else? Okay, for example, like this, which one is better? The blue one or the red one or the green one? Trong trường hợp này thì cái nào tốt? The green one. Yes, the green one seems to be better, but it's much better in terms of overshoot. But how about the fast response? It's slower than the blue one, right? Đồng ý không các bạn? Yes. Okay. So in this case, it's not easy. It's not easy to conclude like which one is better. Okay. So we need something more systematic. Okay. We need a systematic way. Okay. So yes, for example, this case very clear. Which one's better? You don't know, right? The red one had low overshoot but very slow. The blue one very fast, but it had a really high overshoot. Okay, so we need to we need a systematic way to evaluate. Okay, which one is better. So that's why we have some performance indices. Okay, we had 3 criteria here. Okay, the first one is A. The first one is the IAE criterion. The second one is the integral of the square of the error. And okay, let's begin with the first one first. So you have integral of the absolute magnitude of the error. Here, E of t is your error. Okay, and then you get the absolute value of it. It's a function of time. And now you get the integral. Okay, and for this criterion, instead of taking the absolute magnitude, now you get the square of the error. Okay, here's your error, and you get the square, and then you get the integral. And for the last criterion, you have your error here, magnitude of the error. Now you multiply with the time, and then get the integral. Okay. So can you imagine this formula? So it's the error under the curve. Let's see. For example, if we consider this criteria, what will you have with this case? So the error
Okay, absolute error and integral. So what it is in for the blue line, what is it? Is this area and this area and plus this area plus this area plus this area. Okay. How about for the red one? This area plus this area. Đồng ý không các bạn? Bạn thấy được cái ý nghĩa của cái biểu thức này không? Sai số nè và tích phân nè. Tích phân tức là diện tích đó, đúng không? Mà sai số là gì? Sai số là cái sự khác biệt giữa cái tín hiệu của các bạn ở đây và cái giá trị mong muốn ở đây. Thì có phải trong cái đoạn từ đây đến đây nè thì có phải đây là sai số không? Còn trong cái đoạn từ đây đến đây thì có phải đây là sai số không? Đồng ý không các bạn? Yes sir. Okay. So that means we compare the difference between your response and the desired value, okay, in terms of the error, okay. So similarly for this case, instead of you consider error, now you to take the square of the error first and then obtain the integral. And in this case, you multiply t to the error. So depends on the criteria used. The best response can be different. Okay, for example, if you using the first criteria, so you have this the red line is the best response. Similarly, for the last criteria, the red line also the best response. But for the second criteria, the blue line is the best. Okay. Remember they are the response with various value of c. For example, c equals 0.3, 0.5. Sorry. In this case, that means the purple line, not the green one. Sorry. Đồng ý không các bạn? Hình dung được không? Cái chỗ này các bạn mường tượng được một cách trực quan không? Nha. Nếu mà chúng ta sử dụng cái tiêu chí thứ nhất hoặc là tiêu chí thứ ba đó thì cái đường mà tốt nhất của chúng ta là cái đường màu đỏ này nè. Còn nếu mà chúng ta sử dụng cái tiêu chuẩn thứ hai á thì cái đường tốt nhất của chúng ta là cái đường màu tím này. Okay. So now you can compare the response with one another. Okay. Based on the criteria you are using. Okay. Được không các bạn? Yes. Good. Okay. And this table is for the last case. The last case is this one. Integral of time multiplied by absolute value of error. So for example, if you had a first order system, this is the best system. That means, okay, for the second order system, it should be the best system. Okay. And similarly for the third order and the fourth order. Đấy ha. Thì cái này đơn giản là thế, người ta thay số vào đôi và người ta cho các bạn thấy là với những cái hệ bậc nhất, bậc 2, bậc 3, bậc 4 đó, thì cái tốt nhất của nó là gì ha? Cái đáp ứng tốt nhất của nó là gì? Và so the last criterion is usually used in practice. Okay, is the most popular one. Yeah. This is for example for the last criteria, the first order system like this
This is the best response for the first order system. This is the best response for the second order system, and so on. Okay. We will have something here, but I think we may come back later if we have enough time. Okay, so we can skip it for now. So any questions so far for this chapter? Có câu hỏi nào không các bạn cho cái chương chất lượng này? Dạ không. Okay, good, thank you. So now we proceed to the next chapter. So remember that in the previous chapter we have considered we have learned how to evaluate the system stability as well as the system performance. It means how good your system is, or if your system stable or not. Okay, so that means if you have an existing system, okay, so you can evaluate. But after analyzing, after evaluating, so you know that your system isn't stable, it isn't good enough. This response isn't good enough. So what can you do? Okay, so in this case, you have to adjust your system, or you have to design a controller for your system so that it can obtain stability as well as good performance. So that's the content of this chapter. Design of a controller. Okay. Như vậy là trong chương này chúng ta sẽ học về cái thiết kế những cái bộ điều khiển các bạn ha. And we also limit ourselves in the continuous case. Okay. In the next chapter, we will talk a little bit about a discrete system. So for this chapter, we will first of all we have learned about the effect of controller on system performance. So and we have several methods. The first one is system designing using the root locus. Remember the root locus? And then we have some procedure, so designing procedure in the frequency domain. This is time domain, right? And this is a frequency domain. No, not time domain, sorry. So, and then we also have some thing related to the PID controller. Design in state space. You remember you have several methods to represent your system. That's the transfer function method and the state space method. Okay, so when we had a state space method, state space equation representing the system, you can design your system using this. Okay. So designing a system is a process of adjust your system. So normally you will add, config, or adjust some hardware as well as software in the system so that the new system satisfies some stability as well as performance criteria. Okay. There are several ways to design a controller for a system. For example, if you have your system like this, it may be a motor, bicycle, a motor, a car, or whatever. Okay, it's a system, chemical process, whatever. Okay, so at first, you don't have the closed system, right? You have some input and this system responds in some specific way. Okay, and it may be stable or it may be or not, or it can satisfy some performance or not. Okay, so now if you want to guarantee that your system is stable as well as to satisfy some requirement,
you need to add a controller here. You need to connect the controller in serial with your system, and you have a feedback like this. Okay, this is one way, and another way we call state feedback. Okay, can you see the difference between the two cases? In this one, we feedback what signal we will feedback? The output signal. Okay, but in this case, what do you use for the feedback signal? Not the output, but the state. Remember, this is the state equation. Okay, and you have your state here, and you use the state to have the feedback signal to control your system. Và phân biệt được hai cái trường hợp này với nhau không? Nha, trường hợp này là chúng ta hồi tiếp cái tín hiệu ngõ ra này nha, tức là nó là một cái đại lượng duy nhất ở trong cái trường hợp của môn học này của chúng ta. Giờ chúng ta có một ngõ vào một ngõ ra, nhưng mà nó một đại lượng duy nhất. Nó có thể là vận tốc, nó có thể là nhiệt độ, nó có thể là đại điện áp, hay là moment lực, mời lực, hay là cái thứ quái quỷ gì đó ha, tùy theo cái hệ thống của bạn, nhưng mà nó là một giá trị một thôi, đúng không? Thì một cái ngõ ra. Còn cái trường hợp này á, là thay vì là sử dụng cái ngõ ra thì chúng ta sử dụng cái biến trạng thái. Mà bạn nhớ là cái biến trạng thái của bạn thì bạn có nhiều cái biến trạng thái khác nhau, đúng không? Tùy theo cái hệ thống của bạn bật máy, bật N, if you will have an stage, if your system has the an order. Nếu hệ thống của bạn bật N thì bạn sẽ có N biến trạng thái, đúng không? Và nếu như mà khi mà bạn biết được tất cả các biến trạng thái này, bạn có thể đo lường hoặc bạn ước lượng thì bạn có thể sử dụng nó để hồi tiếp. Ok ha. Okay, so there are several controllers for this series compensator. Phase lead, phase lag, or the lead lag compensator, or the PID, P, PD, PI, some components of the PID controller. Okay, đây chúng ta có một số cái thuật ngữ quen thuộc nha các bạn. Phase lead ha, phase lag ha, là những cái bộ điều khiển sớm pha, bộ điều khiển trễ pha. Lead lag là vừa sớm pha vừa trễ pha. Rồi chúng ta có cái bộ điều khiển là PID. Thì cái PID này nó gồm có 3 thành phần, thì đầy đủ của nó là gồm 3 thành phần. Thì trong một số trường hợp thì chúng ta có những cái bộ điều khiển đơn giản hơn, ví dụ như chỉ có thành phần P thôi, hoặc là PD hoặc là PI ha. Nói chung đây là những cái phương pháp truyền thống, còn những cái phương pháp này thì nó hiện đại hơn một chút. Thì chúng ta có cái hiệu tiếp trạng thái này. Okay. Okay, so now remember that you have several methods here: root locus, frequency domain, PID controller, state space. We have 4 main topics in this chapter. So now I think we can begin with this one first, PID controller. Okay. Okay. This is your PID controller. Yes, here it is. Okay, this is your PID controller. So you have the P and I and D, proportional, integral and derivative. Nha, chúng ta có cái bộ điều khiển PID ha, thì nó gồm có ba cái khối khác nhau đó các bạn, nó kết hợp lại thành một cái bộ lớn ha. Thì cái khối P là tỷ lệ nè, I là tích phân nè, và D là vi phân nè. Bạn nhớ tích phân không? 1 over S nè, and vi phân là cái S nó nằm trên tử số của các bạn nè, không? Thì bạn có thể viết với cái dạng này, hoặc là viết dạng này, hoặc là viết dạng này ha. Nó có một vài cái dạng phổ biến nữa ha. Okay, so the PID controllers can speed up the response of the system, and it can
eliminate static error. Okay. For example, like this, the blue lines in the original system. Okay, and then if you use PID, you can obtain the best performance like this. If you use PD maybe the smaller, the simpler controller, you can obtain something like this, and for PI something like this. Okay, so PID, because it considers up 3 components, it's capability is much better compared with P or PI or PD. Okay, so now come back to the some simpler controller. So okay, so we start with the P controller first. P controller, so let me open this again. So in this case, remember this one. The P controller, that means your controller here is only a gain like this, a constant value. Okay, that means the signal here will be will be adjusted by this constant gain. Okay, when multiplied by KP, and then you can get a bigger value here, a bigger signal here. Okay, so it's very simple, right? Just increase signal here proportional to the input of this block. Okay. So now take a look at the slide, at the figure here. It's the performance of the system. This one in particular, this system G of S is this one. So for several cases, KP equals 1, 2, 5, and 10. So this is 1, KP equal 2. The red related corresponding to KP equal 5, and the brown one KP equal 10. So what do you think? You can see that when we increase KP, what do you have with respect to the error, static error? We have smaller error, right? And what else? How about the system response, faster or slower? Faster, right? But how about the overshoot? You had a larger overshoot. Hình dung được không các bạn? Thấy được qua cái hình vẽ này không? Nha, khi mà chúng ta tăng cái KP của chúng ta lên nè, thì những cái thứ mà chúng ta có thể quan sát được ở đây rất là rõ nè. Đó là cái sai số của chúng ta nè, nó giảm, được chưa? K bằng 2 nè, bằng 1 nè, bằng 2 nè, bằng 5 nè, bằng 10 nè. Sai số của chúng ta nó giảm nè, đáp ứng của chúng ta nhanh hơn nè. Nhưng mà cái overshoot thì nó lại cao hơn. Đồng ý không? Yes. Okay. And one more thing, it is an illustrated in the figure. That means when you increase KP, your system become less stable. Okay, hệ thống nó sẽ kém ổn định hơn các bạn ha. So do you remember in previous lesson when we learn our system stability, when we increase KP at some value and the system become unstable? Do you remember? Có nhớ không các bạn? Có một số cái ví dụ nào đó mà khi mà chúng ta tăng cái KP lên làm cái đường
chúng ta sử dụng cái biểu đồ body á, và làm cái đường biểu đồ body nó bị dịch chuyển lên trên á, và cái hệ thống của chúng ta nó bị mất ổn định á. Remember? Còn nhớ không? Còn nhớ cái trường hợp đó không các bạn? Bây giờ nhá, bây giờ như thế này đúng không? Ok, now please take a look at this one. When you have some gain here, insert a gain into your in this place. What will happen with the body gain? It go up or down? Khi mà các bạn thêm cái độ lợi cái hằng số ở đây thì cái đường này của bạn nó tăng lên, nó lên hay xuống các bạn? Go up. Go up. Okay, and when it go up, what will happen with the gain margin? It will decrease. Yes, it gets smaller and it can become negative, right? Yes. So remember, when your gain margin become negative, what the stability of your system in this case? Unstable. Yes, unstable. So you know why? So that means here, so does it mean we said that when we increase KP, your system become less stable. Agree? Đồng ý chưa các bạn? Yeah. Yes. Okay. And one more important thing. Okay. When you increase KP, your arrow can get smaller, but it will never get to zero, except that when K approach infinity. You know why? Bạn quan sát là các bạn, khi mà cái KP của bạn nó tăng lên á, thì rõ ràng là cái sai số của bạn nó nhỏ đi, nhưng mà cái sai số này nó không có tiến về zero đâu các bạn, nó không có bằng zero được đâu, ngoại trừ khi mà K của bạn nó tiến tới vô cùng. Mà khi mà K tiến tới vô cùng, hệ thống của bạn nó mất ổn định rồi nha. Bạn biết tại sao không? Tại vì bạn nhớ trong cái chương về chất lượng hệ thống không? Cái mà system performance steady state error, remember? Yes, in this case, for the step input. So your error equal 1 over 1 plus KP, where KP is this, it can be computed by this formula. And then now you consider this system and you multiply by KP, multiply by KP, and as approach zero, what do you have? Khi mà chúng ta có nhân cái KP vào đây ha, khi mà chúng ta nhân cái K vô đây ha, đúng chưa? Bạn biết tại sao nhân K vô rồi đúng không? Yes. Okay. So when s approach infinity zero, what will you have? 5 over 3. 5 over 3 multiplied by K. Yes. Now you have K here. Okay, and it's a constant, right? It's a constant. And how about your error? This is your KP is a constant. 5 over 3 multiplied by KP. Okay, so it's a constant value, and so your error is also a constant.
not zero. Ok, đồng ý không các bạn? Yes. Okay, so in this case, remember, you get higher value of k, you have smaller error, but you don't have zero error. Okay. Nha các bạn, ở đây chúng ta phải hiểu bản chất của nó ha, là khi mà chúng ta tăng cái KP lên, đồng ý là cái sai số của chúng ta nó sẽ nhỏ dần, nhưng mà nó không có tiến đến không được, nó chỉ tiến đến không khi mà KP của chúng ta tiến tới vô cùng. Mà KP tiến đến vô cùng, hệ thống của bạn nó mất ổn định rồi, nên là chúng ta không có thể xét là trường hợp KP tiến đến vô cùng được. Mà trong thực tế thì chúng ta cũng không thể có cái hệ thống nào mà có KP nó tiến tới vô cùng được, đúng không? KP is the gain of the system, so you can have practical system which had a infinity gain, right? Nhá, chúng ta trong hệ thống thực tế thì chúng ta không thể có cái hệ thống mà có cái độ lợi bằng vô cùng được. Đấy. Như vậy giả sử như là bạn điều khiển cái, for example, now you want to control your motor and you want your motor to obtain the constant velocity 1000 round per minute, for example, and you try to keep increasing k, but you will never obtain zero error, and you have to know why. Okay, you have to know why. Được không các bạn? Cái bản chất của vấn đề nha. Giả sử như bạn cố gắng bạn tăng KP lên, bạn thấy tốt quá, càng tăng KP thì sai số càng nhỏ. Nhưng mà có tăng hoài nó vẫn cứ còn có sai số hoài chứ đâu có bây giờ nó bằng không được. Hiểu được không? Ok không? Yes, okay sir. Ok ha, đây là chúng ta phải hiểu cái bản chất của nó nha. Okay, so this is the simplest case of the PID controller, only the P component here. The second case, we combine the P block and the D block. That means the proportional and the derivative block, and you have the PD controller like this. Okay. So the PD controller speed up the response of the system, but the system become more sensitive to high frequency noise. Okay, like this. So remember, it's speed up the response of the system, and now you can observe it. The blue line is the original system, and if we increase TD here, TD here is related to KD. It means the derivative component. Okay, so when we increase KD or TD, your system responds faster or slower? Nhanh hơn đúng không các bạn? Chứ khi mà chúng ta tăng này lên thì cái hệ thống của chúng ta là your system respond faster. Okay, but how about the error? Error? Can you improve your error, or your error is still very large? This doesn't change much. So. Yes. Nha. Nên là trong khi mà chúng ta sử dụng cái bộ điều khiển PD này chẳng hạn, thì chúng ta phải hiểu cái bản chất của nó nha. Nó chỉ giúp cho cái hệ thống của chúng ta phản ứng nhanh hơn thôi, đáp ứng nhanh thôi, chứ nó không có giúp chúng ta cải thiện được cái sai số xác lập này nha. So this is your PD controller. Here, PD controller consists of two components, KP and KD, and this realization is a practical controller here. Okay, được không các bạn? Đây nha, cái bộ điều khiển PD của các bạn nó nằm ở chỗ này nè. Đây thì trên thực tế nó có thể là cái này đây. Nếu như mà bạn sử dụng cái mạch điện bình thường á, điện tử bình thường á, mấy cái mạch analog á, thì là được cái này này. Hình như được không? Cái này các bạn đã học thí nghiệm cái môn này chưa các bạn? Cái môn cơ sở này, hệ thống này điều khiển này. Dạ tụi em tuần sau nó mới học. Okay.
thì trong cái phần thí nghiệm của các bạn á, sẽ có những cái một số cái bài mà nó liên quan đến này nè, thì bạn sẽ học đây cái như ví dụ như cái bộ điều khiển PD đây nha, thì bạn sẽ điều chỉnh một số cái thông số ở đây để điều chỉnh cái thông số của bộ điều khiển này. Thì rõ ràng là chúng ta muốn thay đổi những thông số KP với KD thì chúng ta phải thay đổi những cái thông số này, đúng không? KP thì nó sẽ bằng là cái cục này R2 R4 chia cho R1 R3, đúng không? Còn KD thì nó sẽ bằng là R1 R2 R4 C1 chia cho R1 R3, đúng không? Thì chúng ta thay đổi thông số những cái giá trị này thì chúng ta sẽ thay đổi được cái thông số của bộ điều khiển KP này. Và lúc đó cái bài thí nghiệm của bạn bạn sẽ có cái mặt điện nó ná như thế này nè, và bạn sẽ đấu nối dây nhợ cái thứ nọ trong đó nha. Ok không? Cái này là bộ điều khiển PID analog các bạn ha, bộ điều khiển tương tự. Hình dung được không các bạn? Rõ không? Yes. Okay, good. And yes, this is your PD controller. So the next one is PI controller. PI controller consists of the P block and the I block. That means the proportional and the integral blocks. Nó gồm có cái khối là tỷ lệ nè và cái khối tích phân nè. Mà bạn nhớ tích phân thì nó là 1 over S. And so do you remember the effect of S? Let's come back to this chapter. Remember this one? Remember this one. It's a ZSHS. Doesn't have any integral block. And in case you have one or more integral block, consider the error. What will happen? What happened to the error? Khi mà bạn có cái khối tích phân là lý tưởng nữa các bạn, thì cái sai số của bạn là sao? Cái này là có nè, còn đây là không nè. Thì sau khi bạn có cái khối tích phân lý tưởng thì sai số của bạn nó như thế nào đấy? It will equal 0. Yes. Now your error is 0. Okay. Similarly for other cases, but in this case, you need two integral blocks for the RAM input, and for the parabolic input, you need two or more. You need less than 2. Yes. 1, 2, 3. Here we have 3. Maybe something wrong here. More than 2. Yes, more than 2. More than 2. I mean, at least 3. Okay. Depends on the input. So you know why? Remember? Cái chỗ này nhớ không các bạn? Tại sao mà khi mà có cái tích phân lý tưởng S này vô mà cái sai số chúng ta tiến đến 0 nó nhớ không? Về mặt toán học khi mà bạn tính cái sai số cái này nè. So for example, if this block had an S, no, sorry, so have 1 over S, have 1 over S. Okay, so when S approach 0 and KP approach infinity, so that's why your error approach 0. Đồng ý không? Nếu mà cái cục này là mà nó có 1 trên S 1 trên S thì khi mà S tiến tới 0 thì có phải cái cột này nó tiến tới vô cùng không? Mà cái này tiến tới vô cùng có phải là sai số này của bạn tiến tới 0 không? Yes. Okay ha. So remember that for the PI controller, it can eliminate error. That is that error. However, it can increase the overshoot and settling time. Like this. So the original system, you have error here. Okay. So when you use PI controller, no matter what the PI controller is, okay, your error always 0. But of course, you may have different
overshoot as well as racing time. Được không các bạn? Trước khi mà các bạn giờ cái hệ thống nguyên thủy này chưa có điều khiển gì hết thì cái sai số của nó là khá là lớn nè. Còn khi mà bạn đã sử dụng cái đồng bộ PI này ra thì mà thích hợp thì chắc chắn là cái sai số của bạn ngay lập tức nó sẽ cải thiện được đến zero bất kể là thông số như thế nào, tại vì cái tính chất của nó là của bộ này nó là như vậy nhá. Còn tất nhiên là lúc đó là cái overshoot với lại cái đáp ứng của bạn nó có thể là nó khác nhau, nhưng mà cái ngay lập tức là cái cải thiện được sai số. Ok không? So now come back to the PD controller. For PD controller, what can it do? It can get faster response, but how about the error? It still has error, right? So when you combine PD controller with PI controller, the PI controller can help to eliminate error. Okay, so now you know why we need the PID controller. Được không các bạn? Yes. Ok ha. Nói lại một xíu là cái PD controller chúng nó giúp cho cái hệ thống phản ứng nhanh hơn. Tuy nhiên là sai số thì nó vẫn còn. Nên là bạn dùng cái PD controller chảo không bao giờ mà sai số của bạn bằng không được hết. Bạn muốn là cái động cơ của bạn nó chạy đúng cái tốc độ 1000 vòng trên phút như bạn cài đặt á. Bạn muốn cái nhiệt độ cái máy lạnh của bạn nó chạy đúng 25 độ như bạn mong muốn thì bạn chắc chắn phải dùng cái thứ khác nữa. Cái PD controller không là không đủ nha. Nên là người ta sẽ sử dụng cái PI controller kết hợp với lại PD controller. Tại vì PI controller bản thân mỗi cái bộ điều khiển thì nó cũng có ưu nhược điểm và nhược điểm. So PD controller and PI controllers, they both have strong points and weak points. So that's why when we combine them together, we can obtain the best of both worlds. Chúng ta có thể tận dụng được ưu điểm của cả hai. Và đó là lý do mà chúng ta có cái bộ PID controller và nó có thể hoạt động rất là tốt. Now take a look at this figure again. Your original system. When you use PD controller, you can get a much faster response, and you can get the smaller error, but you still have error. Okay, but for the PI controller, you can get the zero error, no error at all. Okay, but it's slower response and overshoot. So then when you combine PI and PD, you can obtain PID. Much better. Zero error, fast response, and lower overshoot. Dùng được không các bạn? Đó không? Yes. Ok ha. Chúng ta kết hợp những cái bộ điều khiển lại với nhau. Như vậy là chúng ta có thể tận dụng được cái ưu điểm của tất cả những cái đó và có thể là có được cái đáp ứng tốt với cái độ PID controller. But remember, the PID controller is very simple in theory. Nó rất là đơn giản trên về mặt lý thuyết. So it has three parameters, so you can choose set up three parameters so that you get a bad response. You have a good response. Okay, but in practice it's quite complicated. Yeah. So how to choose the value is a challenging problem. Nha các bạn. Nãy giờ em thấy là về mặt lý thuyết thì chúng ta rất là đơn giản đúng không? Nó kết hợp cả hai cái bộ này và nó đạt được cái ưu điểm của cả hai. Nhưng mà đó là lý thuyết thôi, tức là trường hợp tốt nhất thì nó làm được như vậy nha các bạn. Chứ không phải là it doesn't mean that whenever you use the PID controller you will get a good result. Clear? Đó không các bạn? Đó không? Dạ vâng. Ok ha. Giống như là bạn có cái công cụ thôi, cái PID controller giống như bạn có công cụ thôi, và nếu như bạn điều chỉnh thông số thích hợp thì bạn sẽ có được cái đáp ứng tốt, thậm chí là tối ưu. Nhưng mà không có nghĩa là bạn có công cụ là làm được cái kết quả tốt, đúng không? Mà nó phụ thuộc rất là nhiều vào cái việc lựa chọn thông số của bạn, và trong thực tế là cái việc lựa chọn thông số đó là cái vấn đề cũng rất là phức tạp các bạn. Thì but luckily nowadays for example for industrial problems, so they provide a lot of tools for you so you can obtain the parameter of PID controllers automatically.
Okay, you just turn on the machine and then let the system, let your controller observe your system for a while, and then it can get enough information to adjust itself to get a good PID controller nha. Trong thực tế hiện nay thì những cái bộ điều khiển của các bạn nó có khả năng là bây giờ bạn chỉ đơn giản là bạn gắn nó vô hệ thống ha. Nói vậy thì nó cũng hơi đơn giản quá. Nói chung là bạn có một cái khởi đầu nào đó, có một cái bộ thông số mà nó chừng mực nào đó nó chưa đủ tốt, nhưng mà bạn gắn nó vô hệ thống và sau đó là hệ thống của bạn nó liên tục nó theo dõi cái hệ thống nha, cái bộ điều khiển của bạn nó liên tục nó ghi nhận thông tin về cái đáp ứng của hệ thống và sau đó nó tự điều chỉnh cái thông số PID. Ok không các bạn? For example, nowadays the PLC controller, you know PLC? Yes. You know, okay, the PLC controller. Okay. Nowadays, PLC controller are very good at PID turning. You have PID turning. Ok ha. Tức là những cái bộ PID, những cái bộ PLC của các bạn bên sau này thì nó đều có cái tính năng là tự điều chỉnh thông số của bộ PID và nó giải quyết được bài toán thực tế rất là tốt các bạn. Chứ còn cái việc mà trong thực tế mà chúng ta chọn những thông số PID này không hề đơn giản thế nào hết nha. Okay. So now I think let me show you something. Now take a look at this one. So this is a PID controller, and first you increase. No, I cannot check. So first of all, you increase this is a resonance response. Now we increase KP first, and we get a better response, but still some error. And then you increase KP, so you obtain zero error but very large overshoot. And then you KD, so you finally we get a much better response. Ok không các bạn? Thấy không, thấy được cái hiệu ứng của từng cái thành phần. Do you see the effect of each components in the PID controller? Ok không? Yes. Okay, good. Any questions so far? No, no Okay, question. okay, good. So if you don't have any questions, so please take a break for 10 minutes.
Ok, tiếp tục nha các bạn. Ờ, Bây giờ nói về cái chuyện thi midterm một chút ha. Thì hồi ban đầu đó các bạn, theo cái thông báo của trường á, là chúng ta sẽ học lại offline bắt đầu từ tuần này. Tuy nhiên là sau đó lại thay đổi rồi, và cái thông tin nó không rõ ràng. Mãi đến hồi hôm qua đó thì bên phòng đào tạo họ mới xác nhận lại cái lịch học của lớp chúng ta, là cả hai lớp các bạn vẫn tiếp tục học online. Vậy nên là cái việc thi cuối kỳ nó sẽ bị delay một chút ha. Thì bây giờ tôi phải suy nghĩ thêm một chút coi cái hình thức thế nào cho nó phù hợp. Ừm. Bây giờ thế này nha. Bây giờ các bạn vẫn thi viết trên giấy đi, nhưng mà các bạn sẽ, trong cái lúc thi á, thì các bạn phải mở cái webcam của các bạn lên, đúng không, để cho tôi thấy là các bạn đang ngồi làm bài nghiêm túc. Đồng thời các bạn phải có một cái software nào đó để quay màn hình trong cái lúc các bạn làm bài, đúng không? Đồng ý không? Bình thường các bạn thi thì các bạn phải làm vậy vậy. Dạ, đúng rồi, thi final là vậy. Ok, thì có lẽ là giữa kỳ chúng ta cũng thực hiện giống như vậy đi các bạn nha, được không? Vào tuần tới, vào trong cái giờ học của chúng ta, thì chúng ta sẽ dành khoảng cỡ 40 phút 45 phút gì đó để thi như vậy nha, Dùng phần được mềm không? gì, dùng phần mềm gì ghi màn hình cũng được đúng không thầy? Vâng, phần mềm gì cũng được, miễn sao mà các bạn capture lại được cái màn hình của bạn thôi. Rồi trong cái quá trình làm bài thì các bạn mở webcam lên để cho tôi theo dõi cái quá trình các bạn làm bài. Dạ Ok vâng. không? Dạ. Ok ha. Như vậy chúng ta thống nhất như vậy nha. Thì nội dung thì bữa chúng ta thống nhất với nhau rồi ha. Thì nó có cái phần là mathematical model của các bạn đó. Thì nó sẽ gồm có những cái phần như là transfer function nè, rồi những cái phương pháp như là block diagram, hay là phương pháp signal flow nè, rồi state space equation nè, biểu diễn cái toán học của bạn này và chuyển đổi qua lại giữa những cái đó với nhau. Đó, thì cái phần mà mathematical model. Rồi còn cái phần mà chương ổn định thì các bạn sẽ học cái cách đánh giá cái ổn định của hệ thống. Thì gồm có dùng cái root locus nè, vẽ cái root locus nè, rồi biểu đồ body nè, đánh giá cái độ ổn định vân vân. Rồi có một chút thì ở cái phần chất lượng đó, thì các bạn đang ở dở cái phần chất lượng đúng không? Như vậy chúng ta sẽ thi đến cái phần chất lượng luôn nha. Đánh giá chất lượng của hệ thống, tính những cái đại lượng đó, ví dụ những cái sai số, những cái chỉ số đó, ví dụ như là sai số nè, rồi độ bộc lỗ nè, ờ, thời gian có độ thời gian lên vân vân. Không có Được không? decrease Bữa đúng trước không thầy? cái gì hả? Không có decrease đúng không thầy? Vẽ vẽ biểu đồ decrease đâu có đúng không thầy? Dạ, Night quiz hả? nhà decrease không có học đó. Night quiz. Không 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 có vẽ biểu đồ night quiz, tôi chưa dạy các bạn phần đó mà, đúng không? Dạ vâng, đúng rồi. Không, tôi không dạy bạn phần đó, chỉ có biểu đồ body thôi. Ok ha. Thì cái phần bữa trước cái phần TA của các bạn ok không? TA thì các thầy TA đã hỗ trợ các bạn về cái phần bài tập ok chưa? Ừ, Dạ rồi. ok ha. Để tôi xem thử xem có một cái đề thi, mấy cái đề thi cũ nào để tôi show cho các bạn xem thử, để các bạn hình dung ra được cái đề thi. Các bạn có cái đề thi cũ chưa các bạn, trong cái trang e-learning của các bạn có chưa? Nó có đề thi final thầy. Có đề thi final, ok, để tôi xem thử những bài đề thi cũ cho nó có cái nào tôi show thử cho các bạn cái.
Đây ví dụ một cái đề thi như thế này các bạn. Ví dụ một cái đề thi như thế này nha. 50 phút nè, khoảng khoảng đó ha, khoảng 50 phút. Cái này là xác định cái hàm truyền nè. Thì thông thường tôi sẽ cho các bạn một cái hàm truyền và các bạn có thể sử dụng phương pháp nào cũng được. Thông thường là như vậy. Rồi, signal flow hay là block diagram đều được ha. Rồi, về này thì về số 2 nè, viết phương trình trạng thái nè dựa vào cái block diagram. Bài số 3 là cái root locus ha, và vẽ cái root locus xong rồi nói chung là liên quan đến xác định xem là tính ổn định của hệ thống. Bài thứ tư này cũng là ổn định của hệ thống, nhưng mà cái đề này lúc năm ngoái lúc đó là nó không có cái phần chất lượng ở đây ha, nên là bạn kỳ vọng là bạn sẽ có thêm một vài cái câu hỏi liên quan đến cái chất lượng ở đây nữa. Ok không? Dạ vâng ạ. Ok, như vậy là cái phần root locus là khả năng rất là cao, nó sẽ xuất hiện trong cái đề thi của các bạn phải biết vẽ cái root locus nè, rồi những cái thứ mà nó liên quan đến cái chỗ này, ví dụ như là crossover frequency, gain margin, phase margin, kiểu kiểu như thế này. Thì có thể tôi sẽ cho bạn sẵn một cái biểu đồ, hoặc là tôi có thể bắt các bạn vẽ một cái biểu đồ là body rồi một vài cái câu hỏi liên quan đến cái chất lượng của hệ thống nữa. Cái không rõ không các bạn? Rõ không? Dạ rõ. Ok ha. Tôi muốn các bạn hiểu rõ cái đề thi ha, chứ tôi không muốn các bạn bất ngờ cái đề thi không các bạn. Nhưng mà chắc chắn là các bạn sẽ phải làm bài rất là nhanh nha, nếu mà làm chậm là không có kịp thời gian đâu nha. Rất là nhanh. 45-50 phút nó nhanh lắm các bạn, nó bèo cái là nó hết. Bạn tưởng bạn một cái bài là như vậy rút low cost chẳng hạn, bạn vẽ ra phải rất là nhanh nha. Rút low cost ví dụ như cái bài vừa rồi nó là bao lâu? Rút low cost là 4 điểm thì nó khoảng 20 phút. Nói chung là nó khoảng cỡ 15 phút là bạn phải vẽ xong được cái rút low cost ha. Không có nhiều thời gian đâu nha các bạn. Cái đề này được đánh giá là khá là dễ với cái khoảng thời gian 50 phút này nhá, nên là các bạn kỳ vọng là các bạn sẽ phải làm nó nhanh hơn nhé. Rồi chúng ta tiếp tục đi. Đây, ok. So now we are using the PID controller. Yes, now design PID controller, designing PID controllers. Remember that for PID controllers, we have three components, the P, the I, and the D blocks. Okay, so you have three parameters to adjust, to choose. Okay, so it's quite challenging in practice to choose the value. So now we have some method to do that. Okay, the first one is the Taylor-Nixon method. They have two methods. This is the first method of them. Okay, this is your system, and when you apply a step input to your system, and then you got the response of the open loop like this. Okay, like for example, the curve like this, the red curve. In you will have a similar problem for your lab section nhá. Trong cái phần thí nghiệm của các bạn á, bạn sẽ có một cái bài mà nó y chang cái này nhá. So you do the same thing. You have a system, in particular it's an oven. Okay, and then you apply a step
input to the system, and you observe the output. And based on the output, the response of the system, you can determine parameter for your PID controller. Okay. So based on your response, the red line, so you draw the blue line, which is the tangent line of the red line. Nha, các bạn vẽ cái đường màu xanh này nè là cái đường tiếp tuyến của cái đường màu đỏ ha. So after having the tangent line like this, you will have three parameters: T1, T2, and K. K from T1, T2, and 3 as depicted in the figure. Okay, and then the PID controller. Actually, this table show you parameters for three controller. For this is a PID controller. So you have on the three components. For the PI controller, you only have two components, and for the P controller, you have only one component. Okay. So now, after having these three parameters, you just apply in this table using the formula here to obtain your parameter for your PID controller. So it's not an analytic method. It's a practical method, experiment method. Nha, cái phương pháp Naser-Nisol này các bạn, Naser-Nisol này nó không phải là cái phương pháp giải thích thế các bạn ha, mà nó là một cái phương pháp thực nghiệm nha. Thì người ta khuyến cáo là nếu như mà chúng ta có được cái đáp ứng mà cái đường màu đỏ này, thì chúng ta vẽ cái tiếp tuyến này và có được ba cái thông số này, thì người ta sẽ khuyến cáo cho chúng ta những cái hệ số KP, TI, TD according to this table for three components, for three controllers. Được không? Ở đây thì dễ rồi đúng không? Bạn thế cái này vô thì bạn sẽ có được ngay những hệ số này. Nó là công thức kinh nghiệm nha. Công thức kinh nghiệm thì không có nghĩa là nó đúng về mặt lý thuyết, nhưng nó tuyệt đối đúng nha. Nhưng mà thực tế cho thấy là những cái phương pháp kinh nghiệm này nó rất là tốt trong thực tế và được áp dụng nhiều trong thực tế các bạn. Hoặc ít nhất nó là cái điểm khởi đầu nha. Điểm khởi đầu có nghĩa là bạn dựa vào cái phương pháp này để bạn chọn những cái thông số này, sau đó bạn có thể tinh chỉnh nha, tinh chỉnh, điều chỉnh từ từ. Ok không? This is the first method. For example, if you have an oven, okay, and obtain the red curve, and then drawing the tangent line, and you have T1, T2, and K. So now everything is very simple, very straightforward, right? Just substitute your values into this table, and you have the parameter for your PID controller like this. Được không các bạn? Trong thực tế các bạn sẽ, trong thí nghiệm các bạn sẽ làm một bài y chang bài này nha. Okay, for the second method, it's also a practical method. Okay, this is your system, and you insert gain K here, which can be adjusted continuously, and then you apply a step input to your system, and now you increase your gain, and hopefully your system at some point you will have your system respond like this. You know what's happened here? It starts oscillating. Yes. So it is stable or unstable or at the boundary. It's at the boundary. Yes, it's at the boundary. Okay. Nha, chúng ta có một cái hằng số k ở đây và điều chỉnh được ha, thì chúng ta sẽ tăng dần cái hằng số k này lên, thì hệ thống của bạn nó sẽ dần nó kém ổn định đi, và đến một lúc nào đó là nó ở cái biên giới ổn định. Còn mà tăng k lên nữa thì nó sẽ mất ổn định nha. And if you have this response, you will have the parameter here t, and you combine with the value of the k, the current value of k,
So you had two values here. And now, similarly to the previous case, now you just substitute K and T in the formula to obtain the parameters for the P, PI and PID controllers. Được không các bạn? Nha. Chúng ta điều chỉnh cho đến khi mà hệ thống của bạn là biên giới ổn định thì bạn được có được cái T này cũng như cái K, giá trị K hiện tại nha, mà làm cho hệ thống mà biên giới ổn định đó. Thì bạn thế vào cái bảng này. Thì nhắc lại là nó là phương pháp thực nghiệm nha, nó không có phải là phương pháp chính xác, không phải là gì có cái cơ sở lý thuyết vững chắc, nhưng mà thực tế là nó cho thấy nó làm việc tốt nha. Thì ngày xưa là bạn có cái bài thí nghiệm tương tự, còn bây giờ thì tôi không biết là cái bài thí nghiệm của bạn nó có còn cái bài này không, hình như là nó nằm ở trong cái môn điều khiển nâng cao rồi thì vậy. Còn cái bài thí nghiệm phía trước thì chắc chắn là vẫn còn. So for example, for example, by experiment, you obtain the critical gain. Critical gain is this one. This is a critical gain, and the critical time, critical cycle. Okay, so if you have K and T, you can obtain parameters of the PID controller very easily. Straightforward, right? Ok ha, như vậy là bạn có hai cái phương pháp kinh nghiệm ở đây và trong thực tế là bạn có thể áp dụng nó nha. So in some case you can use the analytical method. Okay, for example, now you need to design a PID controller here, and they want the system have this pole, this damping ratio and natural frequency like this, and also velocity constant kb. So you remember this one, this value in chapter 4, I think. Here, C and omega n. Okay. So this is your PID controller in the general form. Okay. So now we need to determine Kp, Ki, and Kd. After if you have this PID controller, so you can obtain the kV of your system. How to compute kV? Remember? Here, kV. Here, kV. Okay, velocity constant. Okay, so this is your kV according to this formula. So you can easily obtain, okay, when S approaches zero here, so you multiply by this S into this block, what you will have Ki. Okay, how about this one? This one equal 1 when S approaches 0. Okay, so finally you have Kv equal Ki, and now you know that the design value for Kv is 100, so that's why you have Ki equal 100. Okay, so now you have two other conditions, so they corresponding to Kp and Kd.
Okay, so you have three conditions, and you can have three equations to obtain your parameters. So this is a characteristic equation of your system. Still remember the characteristic equation? 1 plus z of zc, that means your controller multiplied by your system. Okay, and you arrange, after arranging this equation, you will have this one. It's a first order equation. And how about the system requirement? You have these two values. Okay, so these two values corresponding to the second order system. Yeah, the second order system. But your system is actually a third order system. So you need to multiply by S of A like this to have a third order system. Okay, so finally you have this equation. It's a function of S and A. Okay, and now everything you need to do to find KD and KP from these two equations. So it's quite simple right now here. The coefficient of S squared should be equal, and similarly for S and the constant value here. So we have three equations here, and we can obtain A as well as KP and KD. And finally, this is your PID controller. Ok không các bạn? Cho ví dụ này ok không? Thì trong một số trường hợp á, nếu mà chúng ta có cái yêu cầu rất là cụ thể từ cái phần thiết kế này nè, thì chúng ta có thể giải quyết nó bằng theo cái phương pháp giải tích, đúng không? Ok không? Ừ. Được không các bạn? Ừ. Dạ được. Ok, tiếp tục nha. Okay, now this slide show you some guidance for turning your PID controllers. For example, if you increase or decrease KP, what will happen with your raising time, with your overshoot, settling time, error, and stability? This is your stability and it's system performance. Okay. For example, when you increase KP, the stability degrades, right? And how about error? Error decrease as well. Settling time only change a little bit. Or overshoot increase and raising time decrease. Okay. See this again. Okay, when you increase KP, see? Okay, that's what. So you have some guidance here. So similarly for KI and KD. Okay. Nha, cái bảng này á, nó tóm tắt lại những cái hiệu ứng khi mà các bạn tăng cái giá trị của những cái thành phần KP, KI, KD này lên nha. Thì bạn ít nhất là bạn phải có được cái gợi ý, đúng không? Khi mà bạn tăng cái này lên thì nó tác động đến cái gì. Chứ còn nếu mà chúng ta không hề có cái ý tưởng gì trong đầu mà chúng ta cứ chỉnh tầm bậy tầm bạ rồi mà không có định hướng gì hết thì nó đâu có làm sao mà chỉnh được, đúng chưa nha. Nên là ít nhất là bạn phải có một vài cái định hướng trong đầu.
Okay, here's a procedure for manual turning PID controller. So first of all, normally they set Ki and Kd to 0 and gradually increase Kp to the critical gain. Then they can set Kp equals a half of the critical gain, and then they increase Ki until the steady state error is eliminated. Okay, but don't get too much too high, the value of Ki too high. Yeah. And finally, you can adjust Kd to reduce the overshoot as well as the settling time. Okay, so similarly, what happened here? They try to increase Kp and then Ki and finally Kd. Ok các bạn ha. Đây là một cái thủ tục để bạn điều chỉnh cái thông số của bộ PID trong thực tế đó, người ta sử dụng những cái thủ tục như thế này. Okay, any questions so far? Có câu hỏi gì không các bạn? Có câu hỏi gì không? No, sir. Okay, good. So let's continue. Remember, we had two main parts, main section in this chapter. So the first session is with the PID controller. So now we continue with the second session. It's been designing controller in state space. Okay. So in this method, we use the state space equation. And first of all, we have some definition. The controllability, cái tính điều khiển được của hệ thống ha. Controllability is mean that you want to know if your system can be controlled or not. Can be, okay. So the system is completely controllable, nó có điều khiển được hoàn toàn á. If there exists uncontrolled control law that can drive your system from an initial state to an arbitrary final state in a final time. Okay, so you start from in an initial state and you want to obtain some final state, and you can always find a control law to do that. Okay, that in this case your system is controllable. Nha, cái tính điều khiển được thì ý nghĩa của nó cũng giống như cái tên gọi các bạn, tức là chúng ta đang, hệ thống của chúng ta đang ở một cái trạng thái nào đó nha, và bây giờ chúng ta muốn đến một cái trạng thái mới và nó tồn tại một cái quy luật để chúng ta có thể điều khiển được nó đến cái trạng thái mới đó, thì là hệ thống của chúng ta có thể điều khiển được hoàn toàn. Còn nếu bạn có thể làm bất kỳ thứ gì mà cái hệ thống của bạn không bao giờ nó đến được cái trạng thái đó hết, như vậy là hệ thống của bạn nó không có điều khiển được, hiểu được không? Okay, huh? So we can observe that the system is controllable if its state variable can be influenced by the input. Nhưng nếu mà chúng ta sử dụng cái sơ đồ signal flow á, thì cái điều đó cũng rất là dễ mà quan sát khi mà tất cả các biến trạng thái của chúng ta có thể bị tác động bởi cái input á. For example, in this case, you can see that the H2 and H1, they can be affected by the input U of t. So how about S3 and S4? Can you do anything to adjust the value to adjust S3 and S4? Can you do that for this system?
Được không các bạn? Trong trường hợp này nè, nếu bạn có điều chỉnh, có thay đổi cái U of T này thì cái S3, S4 của bạn có thay đổi gì không? Nó đâu có cái gì tác động đến nó đâu, thì được không? Ok không? Cái này ví dụ, nó một cái ví dụ nó không, nó khá là đơn giản, nôm na nó là thế này các bạn. Ví dụ như trong bạn bạn đang ở trong cái phòng đây, và bạn chỉ có cái công tắc để bạn bật tắt cái bóng đèn đi, thì bạn có thể dùng cái công tắc bật tắt bóng đèn để bạn điều khiển cái nhiệt độ cái phòng của bạn được không? Hình như là không các bạn. Cái trạng thái nhiệt độ của cái phòng của bạn là một cái biến mà bạn muốn điều khiển, nhưng mà bây giờ cái bóng bạn chỉ có cái bóng đèn thôi, là bạn có cách chi bạn tác động đến cái nhiệt độ trong phòng bạn được không? Không. Ok ha, thì cái khái niệm mà controllability là nôm na nó là như vậy ha. Thì why we want to evaluate the controllability of the system? Because if we know that the system is totally controllable, then we will control it. But if the system is unable to control, so how can we design the controller? Hình dung được không các bạn? Nha, chúng ta phải đánh giá, đầu tiên chúng ta phải đánh giá xem là hệ thống nó có điều khiển được không cái đã, thì chúng ta mới điều khiển nó, đúng không? Chứ còn nếu mà nó không điều khiển được thì bạn thiết kế cái bộ điều khiển hay quá là được. Ok không? Okay, so for the controllability, there are a technique to evaluate if your system is controllable or not. So this is your system. So you have the matrix A, the vector B. Okay. So now you establish the controllability matrix C like this. It consists of many columns. This is the first column, it's the second column, it's the third column, and so on. Okay, it's a square matrix. And then you find the rank of the matrix. This controllability matrix is this your matrix is full rank. That means your system is controllable. Nha, chúng ta sẽ thiết lập cái ma trận C nè, là gồm có nhiều cột nha. Đây là cột thứ nhất, là cột thứ hai, là cột thứ ba nè. Thì bạn A với B là chính là những cái thông số của cái phương trình trạng thái của các bạn ha. Thì nếu như cái ma trận là full rank thì lúc đó là hệ thống của bạn điều khiển được hoàn toàn. Còn bạn có nhớ ma trận full rank là cái gì không các bạn? Nhớ không? Nhớ không? Là khi mình rút gọn thì nó không có cái hàng không trong đó. Thì nôm na là khi mà when you have every row are independent of each other, and similarly for every column, đúng không? Tất cả các cột của bạn là độc lập với những cái cột khác. Tức là bạn không có biểu diễn một cái hàng nào qua những cái cột khác được. Một cái hàng nào đó bạn không thể biểu diễn nó bằng cách kết hợp những cái hàng khác lại, nó không phải là tổ hợp tuyến tính của những cái hàng khác. Đồng ý không? Đồng ý không? Ví dụ nếu như một cái ma trận mà cái hàng thứ ba của tôi bằng 2 lần hàng thứ nhất cộng với hàng thứ hai, thì như vậy là cái ma trận của tôi nó có phải là full rank không? Như vậy là hàng thứ ba nó là phụ thuộc vào hai cái hàng kia vậy? Nó là tổ hợp tuyến tính của hai hàng kia vậy? Hay là nó cái khác là cái hàng thứ ba nó có cung cấp thêm thông tin gì cho tôi không? Hay là nó chỉ nó có mặt để cho vui thôi? Hiểu được không các bạn? Nhớ không? Nhớ không? Dạ hiểu ạ. Okay, good. Okay, for example, if you had an A matrix B vector like this, so it easily to establish the controllability matrix. This is the first column is a B vector, and the second column is this one, A multiplied by B. So you multiply this matrix with the column, you have a column here. Okay, so this matrix is full rank. So this means the system is controllable. Okay, so after evaluating the controllability, that means your system is controllable, and then you can design a controller for your system. Okay, so remember that we are using the
the state equation. So you can use the state feedback technique. Okay, instead of feedback your output, now we state back your state vector. It's a vector, not a scalar. Okay, so here your controller here, u of t equal r minus k multiplied by s. Okay, k is a row column and s is a k is a row vector and s is a column vector. Okay, đây là cái luật điều khiển của các bạn nè nha, cái tín hiệu điều khiển này nè. Thì do ở đây bạn có hồi tiếp này đúng không, thì cái này là nhân với cái này nè nha, thì có phải là cái này của bạn là bằng cái này trừ đi cái này chưa? And then your new system, now you have a controller here. So in this case your controller is just consists of several gain. Okay, k của bạn là một vector, nó gồm nhiều cái hằng số ở trong đó ha, thì nó là những cái độ lợi ở trong đó để bạn feedback nha. So this is a new system. So these are procedures for designing your controller. First of all, you can write the characteristic equation like this. Remember nha, cái hệ thống mới của các bạn đây, sau khi mà có cái bộ controller vào đây đó, đây là hệ thống đây, mà phương trình trạng thái của cái hệ thống này thì nhớ rồi không? Dash của SI trừ A nhớ không? Định thức của SI trừ A, mà A của bạn bây giờ nó là cái cục này. Đây là định thức của bạn đây, của SI đây trừ A đây, A là nguyên cục này đây nha. A là cục này đây, nên dấu trừ này biến thành dấu cộng này. Rồi, then you can write your design characteristic equation in this form, and finally you balance the coefficient of these two equations and find on the gain k. Okay, now take a look at an example. Because you have a system like this with the matrix A, vector B, and vector C. So this is your feedback controller. And the requirement it does, your system have C equal 0.6 and omega n and another pole S equal minus 20. Okay, so first of all, this characteristic equation, determinant of S minus of this block. So remember, B is a column vector and K is a column vector, a row vector, consists of some parameter. In this case, your system is of order 3, the first order system. So you had 3 states. That means you had 3 values for the vector K, K1, K2, and K3. Nha. Bạn viết cái phương trình đặc trưng ra nha, biểu thức của phương trình đặc trưng đây, thì chúng ta biết là K nó là một cái vector hàm, và trong trường hợp này là hệ thống của chúng ta là hệ bậc 3, nên là vector trạng thái của chúng ta là vector cột có 3 trạng thái này, thì vector hàm của chúng ta cũng sẽ có 3 cái phần tử là K1, K2, K3. So now we need to find the values for these 3 cases. Okay, so this our characteristic equation, and from the requirement, you can write down the second equation. So you have 3 parameters here. S plus 20 is this one. Nha, nó có một cái cực ở cái này thì có phải là phương trình trạng thái của bạn sẽ là S trừ P không? Nha. Nên là dấu trừ nó sẽ biến thành dấu cộng. And the two parameters is from your requirement C and omega n, similar to this one, remember? So that's why I told you before that you should remember this formula. Okay ha.
So now you substitute all the value into this formula. So you have the second equation. Okay. So now the task is very straightforward. You just compare the two equations and balance the parameter for s cube, s square, s, and this constant. And you finally we have three equations here. Okay. And we can easily obtain K1, K2, and K3. And this is your controller. Được không các bạn? Nhắc lại là cái bộ điều khiển của các bạn là ở đây đó là một cái vector hàng nha, nhân với lại cái vector cột ở đây. Thì bạn nhớ là cái a of t này là scalar không, là số vô hướng không, nên là cái này vector hàng nhân với vector cột thì nó mới ra được cái số vô hướng, đúng không? Thì hệ thống của bạn là bậc n thì cái vector k này nó sẽ có k phần tử nhé. Được không các bạn? Ok, any questions? Có câu hỏi gì không? Nếu không thì chúng ta kết thúc ở đây nha. Ok không? Dạ thầy. Yeah. Chào các bạn nha. Các bạn quit ra khỏi lớp giúp tôi để tôi làm việc với cái lớp sau nhé.
Chào các bạn, long time no see ha. Chào thầy. Mới có 11 bạn à, thôi chúng ta chịu khó gọi thêm vài phút nữa đi ha. Hôm bữa là chúng ta học hết đến cái phần chương chất lượng này đúng không các bạn? Đúng chưa? Hôm bữa là chúng ta học hết đến cái phần này. Performance Indices đúng không? Absolute error and then take the integral, take the square error first and then the integral, and then for the last criteria we multiply t with the absolute value of error, đúng không? Bữa trước chúng ta đang ở đây đúng không? Đúng không? Yeah, that's correct. Dạ đúng rồi. Okay, good.
Thôi chúng ta bắt đầu đi các bạn. 10 phút rồi. Okay, so in previous chapters, we have learned about how to evaluate the system stability as well as system performance. That means you are when you are given a system and you can evaluate it. Okay, but what will happen if your system isn't stable or it doesn't satisfy the performance requirements? So in this case, you need to adjust your system, or you need to design a controller for your system so that your system becomes stable, or it can satisfy the performance. Okay. So in this chapter, we deal with designing controller for continuous system. Okay. For discrete system, we can take a brief look in the next chapter. In this chapter, first of all, we have some effect of adding controller on to your system, and then we have 4 main sessions. The first one is related to the root locus. So you still remember the root locus, and then we learn to design controller in the frequency domain. After that, we will talk about the PD controller and control system designing in state space method. Actually, we will continue with the 2 sessions first, and then we'll come back to the 2 sessions. Okay. So designing is a process of adding or configuring hardware as well as software in the system so that your new system satisfy the requirements. Okay. This is your system Z of S. Okay. So now we can add a controller in series with your system and have a feedback loop like this. And for this kind of controller, we will call it series compensator. We can use phase lock compensator, or PID, or P, or PD, or PI, some components of the PID controller. For the second method, instead of feedback the output, now we feedback the state vector. Okay, remember your output here is a scalar value, but here the state is a vector. Okay, it depends on the order of the system. Remember that the n of the system has n state variables. Okay, so we use the state here to feedback instead of the output. Okay, so now we continue. We begin with the PID controller first. This is your PID controller. So PID controller have 3 components: the P block, the I block, and D block. P stands for proportional, integral, and derivative. So you can write this form or this form or this form, and they are equivalent. Nha các bạn, cái bộ điều khiển PID của chúng ta thì chúng ta có 3 cái khối ha, khối tỷ lệ, khối tích phân và khối vi phân. And we have 3 parameters for this controller: Kp, Ki, and Kd. That's been that these values we need to find for our controller. So the PID controller can speed up the system response, and at the same time, it can eliminate error. For example, like this. The blue line is the
original system, you can see that the arrow is quite large. So this is a PID controller. Okay, so you can see that your system is much faster, and arrow is now 0. Okay, you don't have arrow at all. Okay. So the PID controller is a full controller, consists of 3 components. In some cases, we only have 1 or 2 components instead of 3. For example, the simplest case is this one, the P controller. That means it's only a gain here. Okay, so now your controller here is only a gain. You see your input, and your controller only try to increase the input. Input, I mean input of the controller. And you can observe the effect of the controller. When we increase K from 1 to 10, this is K equal 1, 2, 5, and 10. What can you see? What happened with the system response? Is your system faster or slower when you increase K? Khi mà chúng ta tăng K lên thì cái hệ thống của chúng ta nó đáp ứng nhanh hơn hay chậm hơn các bạn? Nhanh hơn hay chậm hơn? Vậy đâu hết rồi. Nhanh hơn đúng không? How about the arrow? Do you have a smaller or bigger arrow? Smaller arrow. Okay. So when you increase KP, you can decrease the arrow. However, the overshoot increase, because when your system responds faster, so it's easy to get overshoot, right? Nha, khi mà hệ thống của bạn nó phản ứng nhanh hơn đó, nó tăng lên rất là nhanh đó, để nó đáp ứng cái yêu cầu đó, thì có phải là nó rất dễ là nó vọt lỗ qua luôn đúng không? Nó rất dễ là có overshoot nha. And one thing is very important, that your system become less stable. Do you know why your system become less stable? Do you remember this one? Remember this one? You know why with the large value of K, your system can become unstable? Biết tại sao không các bạn? Let's take a look at another figure. Yes, this one is better. Thế tại sao khi mà tăng cái K lên thì hệ thống có trở nên kém ổn định không? Và có thể mất ổn định không? Cái này trong cái phần ổn định chúng ta có xem một cái ví dụ rồi đó, các bạn nhớ không? When you increase K again here, what will happen to the body diagram? The gain diagram, the magnitude diagram. Will this line go up or down?
Ừ. Khi bạn tăng cái giá trị K này lên nè thì cái đường này của bạn nó nâng lên hay hạ xuống? Nâng lên. Nâng lên, nhớ không? Nâng lên. And what will happen next? Nâng lên thì sao? Nó nâng lên thì trên margin Cái gain hiện tại của bạn là âm hay dương đây? Cái gain này hiện tại đang là dương nha. Cái gain này dương. thì nếu mà nó nâng lên thì nó âm, thì nó nhỏ lại đúng không? Và có thể là nó âm đúng không? So if your curve go up, the gain margin gets smaller and it can be negative. Ok, đồng ý không? Đồng ý không các bạn? Như vậy là hệ thống của bạn nó kém ổn định hơn vậy. yes sir. Yeah. Okay. And one more important thing. When you increase KP, your error gets smaller, but there's still some error. That means you still have some error. You cannot eliminate the error. You know why? Bạn có biết tại sao không? Nhá. Khi mà chúng ta tăng cái KP này, K này lên nè, thì cái sai số của chúng ta nó nhỏ dần, nhưng mà chúng ta vẫn còn một cái sai số nào đó. Cái sai số của chúng ta nó chỉ bằng 0 khi mà cái gain của cái K này của chúng ta nó tiến tới vô cùng thôi. Mà trong thực tế thì cái K này của bạn đâu có tiến tới vô cùng được đâu, đúng không? K tiến tới vô cùng có nghĩa là tín hiệu đầu vào đây là hữu hạn, mà cái tín hiệu ra vô cùng đó thì bạn đâu có cái máy móc nào mà nó tạo ra được cái điều đó, đúng chưa? Nhá. Nên là bạn sẽ tồn tại một cái sai số khác không ở đây, tức là kiểu gì nó vẫn cứ sai. Bạn muốn cái động cơ của bạn chạy 1000 vòng một phút, nhưng mà không bao giờ bạn có điều chỉnh tăng K lên hoài nhưng mà không bao giờ nó bằng zero, nó đạt được cái tốc độ mong muốn hết nha. You know why? Còn nhớ không? Mới học mà là cái phần mà TA làm mấy bài tập ở đây mà sao không nhớ gì hết vậy các bạn? Còn nhớ chỗ này không? Remember? Yes sir. Okay. Tại vì KB nó không bao giờ bằng vô cùng. Đúng rồi, cảm ơn em. Okay, good. Because in this case, for example, if you have K here and the KP, the limitation of Z of S multiplied by S of S, right? So you have K here and S approach 0. What do you have? What do you have? S approach 0. So you have 5K over 3, right?懂không? Cái này nè, cái KP này của bạn nó sẽ nằm bằng là 5